Chào quý vị và các bạn, hôm nay chúng ta cùng thảo luận về vấn đề của nam giới là nam giới lâu không dùng có hỏng súng đạn không? Đây là một trong những câu hỏi được rất nhiều người quan tâm nhưng lại ít khi được hỏi một cách công khai. Trong những cuộc trò chuyện đời thường, không ít người tin rằng cơ thể nam giới giống như một cỗ máy, nếu để quá lâu không hoạt động thì sẽ xuống cấp, giảm hiệu suất, thậm chí mất dần khả năng hoạt động như trước. Một số người khác lại cho rằng việc không có đời sống tình cảm hoặc không có hoạt động tình dục trong thời gian dài sẽ khiến cơ thể tích tụ những ảnh hưởng tiêu cực, làm suy giảm phong độ nam giới. Tuy nhiên, khi nhìn dưới góc độ khoa học, câu trả lời không đơn giản như những lời đồn đoán. Cơ thể con người là một hệ thống sinh học vô cùng phức tạp, có khả năng thích nghi, tự điều chỉnh và duy trì chức năng của mình theo nhiều cơ chế khác nhau. Vì vậy, việc một người đàn ông không có đời sống tình dục trong một khoảng thời gian không đồng nghĩa với việc cơ quan sinh sản hay khả năng sinh lý của họ sẽ bị hỏng. Thực tế cho thấy có rất nhiều người vì công việc, học tập, hoàn cảnh gia đình hoặc lựa chọn cá nhân mà không có đời sống tình dục trong nhiều tháng, thậm chí nhiều năm, nhưng sức khỏe sinh lý vẫn hoàn toàn bình thường. Điều quan trọng cần hiểu là cơ thể nam giới không ngừng hoạt động chỉ vì thiếu đi một yếu tố nào đó trong cuộc sống. Hormone vẫn được sản xuất, các cơ quan vẫn thực hiện chức năng của mình, quá trình trao đổi chất vẫn diễn ra mỗi ngày. Điều này khác hoàn toàn với một chiếc máy móc bị bỏ quên trong kho và dần rỉ sét theo thời gian. Tuy nhiên, vì sao nhiều người lại cảm thấy bản thân không còn tự tin hoặc cho rằng khả năng của mình đã giảm sút sau một thời gian dài không có đời sống tình cảm? Câu trả lời nằm ở yếu tố tâm lý nhiều hơn là yếu tố sinh học. Khi một người quá lo lắng về phong độ của bản thân, họ thường tự tạo ra áp lực vô hình. Áp lực này khiến họ dễ hồi hộp, căng thẳng và mất tự tin khi bước vào những tình huống gần gũi với người khác. Chính tâm trạng đó mới là nguyên nhân phổ biến dẫn đến cảm giác bản thân không còn như trước. Trong rất nhiều trường hợp, cơ thể hoàn toàn khỏe mạnh nhưng tâm lý lo lắng lại khiến người ta nghĩ rằng mình đang gặp vấn đề nghiêm trọng. Một điều khác cũng cần được làm rõ là tuổi tác mới là yếu tố có ảnh hưởng đáng kể đến sức khỏe sinh lý nam giới. Khi tuổi ngày càng cao, lượng hormone nam có xu hướng giảm dần theo quy luật tự nhiên của cơ thể. Đây là quá trình diễn ra ở hầu hết mọi người và không liên quan trực tiếp đến việc có quan hệ thường xuyên hay không. Một người đàn ông bước sang tuổi trung niên sẽ nhận thấy khả năng hồi phục thể lực không còn nhanh như tuổi đôi mươi, sức bền giảm dần và nhiều chức năng cơ thể cũng thay đổi theo thời gian. Nếu cùng lúc họ lại không có đời sống tình cảm trong một khoảng thời gian dài, rất dễ xuất hiện suy nghĩ rằng nguyên nhân nằm ở việc lâu không dùng. Thực tế, phần lớn sự thay đổi đó đến từ tuổi tác và quá trình lão hóa tự nhiên. Bên cạnh tuổi tác, lối sống mới là yếu tố quyết định sức khỏe lâu dài. Một người thường xuyên thức khuya, hút thuốc lá, uống nhiều rượu bia, ít vận động và chịu áp lực kéo dài sẽ có nguy cơ gặp các vấn đề sức khỏe cao hơn nhiều so với người duy trì thói quen sống lành mạnh. Nhiều nghiên cứu cho thấy hệ tim mạch đóng vai trò rất quan trọng đối với sức khỏe sinh lý nam giới. Khi mạch máu khỏe mạnh, máu lưu thông tốt và cơ thể có nền tảng thể lực ổn định thì các chức năng sinh lý thường được duy trì tốt hơn. Ngược lại, các bệnh như tăng huyết áp, tiểu đường, béo phì hoặc rối loạn mỡ máu có thể ảnh hưởng đáng kể đến chất lượng cuộc sống. Điều đáng chú ý là những bệnh lý này xuất hiện ngay cả ở những người có đời sống tình cảm thường xuyên. Điều đó cho thấy việc quan hệ hay không quan hệ không phải là yếu tố duy nhất quyết định sức khỏe sinh lý. Nhiều người cũng thắc mắc rằng nếu lâu không xuất tinh thì cơ thể có bị ảnh hưởng hay không. Trên thực tế, cơ thể nam giới liên tục sản xuất tế bào sinh sản mới. Những tế bào già cỗi hoặc không được sử dụng sẽ được cơ thể xử lý thông qua các cơ chế tự nhiên. Đây là một quá trình sinh học bình thường và không phải là dấu hiệu của bệnh tật. Chính vì vậy, việc không có hoạt động tình dục trong một thời gian không đồng nghĩa với việc cơ thể bị tích tụ hay hư hỏng như nhiều người lầm tưởng. Một hiểu lầm phổ biến khác là cho rằng nam giới cần phải duy trì tần suất nhất định, nếu không sẽ mất dần khả năng sinh lý. Thực tế, không có con số chung áp dụng cho tất cả mọi người. Mỗi cá nhân có sức khỏe, thể trạng, độ tuổi và hoàn cảnh sống khác nhau. Điều quan trọng nhất không phải là tần suất mà là chất lượng sức khỏe tổng thể. Một người có thể không có đời sống tình cảm trong thời gian dài nhưng vẫn khỏe mạnh, vui vẻ, làm việc hiệu quả và duy trì tinh thần tích cực. Ngược lại, một người khác dù có đời sống tình cảm đều đặn nhưng lại thường xuyên mệt mỏi, căng thẳng và thiếu ngủ thì sức khỏe tổng thể vẫn có thể bị ảnh hưởng. Điều này cho thấy nền tảng thể chất và tinh thần mới là yếu tố cốt lõi. Trong cuộc sống hiện đại, áp lực công việc đang trở thành nguyên nhân khiến nhiều nam giới cảm thấy bản thân giảm phong độ. Những ngày làm việc kéo dài, thời gian nghỉ ngơi ít ỏi,
căng thẳng tài chính và trách nhiệm gia đình khiến cơ thể luôn trong trạng thái mệt mỏi. Khi đó, năng lượng dành cho các hoạt động khác cũng giảm theo. Nhiều người nhầm tưởng rằng nguyên nhân là do lâu không có đời sống tình cảm, nhưng thực tế gốc rễ của vấn đề lại nằm ở sự kiệt sức về thể chất và tinh thần. Cơ thể con người cần được nghỉ ngơi, vận động và chăm sóc đúng cách. Khi những nhu cầu cơ bản đó không được đáp ứng, sức khỏe nói chung và sức khỏe sinh lý nói riêng đều có thể bị ảnh hưởng. Một trong những cách hiệu quả nhất để duy trì sức khỏe nam giới là tập thể dục thường xuyên. Các hoạt động như đi bộ nhanh, chạy bộ, bơi lội hoặc tập sức mạnh không chỉ giúp cải thiện thể lực mà còn hỗ trợ tuần hoàn máu và nâng cao chất lượng cuộc sống. Nhiều người sau khi duy trì thói quen vận động đều đặn đã nhận thấy sự thay đổi rõ rệt về sức khỏe, tinh thần và sự tự tin. Cùng với đó, chế độ ăn uống cân bằng cũng đóng vai trò rất quan trọng. Rau xanh, trái cây, ngũ cốc nguyên hạt, thực phẩm giàu protein và chất béo lành mạnh giúp cơ thể có đủ dưỡng chất để hoạt động hiệu quả. Ngược lại, việc lạm dụng đồ ăn nhanh, thực phẩm nhiều đường và chất béo bão hòa có thể làm tăng nguy cơ mắc các bệnh mãn tính. Ngoài ra, giấc ngủ cũng là một yếu tố thường bị xem nhẹ. Nhiều người thức khuya liên tục nhưng không nhận ra rằng đây là một trong những nguyên nhân ảnh hưởng đến sức khỏe tổng thể. Trong khi ngủ, cơ thể thực hiện nhiều quá trình phục hồi quan trọng. Việc ngủ không đủ giấc trong thời gian dài có thể làm giảm năng lượng, giảm khả năng tập trung và ảnh hưởng đến nhiều chức năng sinh học khác. Bởi vậy, thay vì quá lo lắng về việc lâu không có đời sống tình cảm, mỗi người nên chú ý nhiều hơn đến chất lượng giấc ngủ, chế độ dinh dưỡng và mức độ vận động hàng ngày. Một điểm thú vị là nhiều nghiên cứu cho thấy sự tự tin và tinh thần lạc quan có mối liên hệ chặt chẽ với sức khỏe. Những người duy trì được tâm trạng tích cực thường có xu hướng chăm sóc bản thân tốt hơn, năng động hơn và có chất lượng cuộc sống cao hơn. Trong khi đó, sự lo lắng kéo dài có thể khiến cơ thể luôn ở trạng thái căng thẳng, từ đó ảnh hưởng đến nhiều mặt của sức khỏe. Vì vậy, nếu ai đó đang băn khoăn liệu lâu không dùng có làm hỏng súng đạn hay không thì câu trả lời ngắn gọn là không. Điều khiến một người suy giảm sức khỏe không phải là khoảng thời gian không có đời sống tình cảm, mà thường là những yếu tố như tuổi tác, bệnh lý nền, lối sống thiếu lành mạnh, căng thẳng kéo dài và việc bỏ bê chăm sóc bản thân. Khi cơ thể khỏe mạnh, tinh thần ổn định và cuộc sống cân bằng, các chức năng sinh học vẫn có thể được duy trì tốt. Điều quan trọng nhất là đừng để những lời đồn đoán thiếu cơ sở làm ảnh hưởng đến sự tự tin của mình. Khoa học hiện đại cho thấy cơ thể con người có khả năng thích nghi rất tốt và không dễ dàng hỏng hóc chỉ vì một khoảng thời gian không có hoạt động tình dục. Thay vào đó, mỗi người nên tập trung xây dựng lối sống tích cực, duy trì vận động, ăn uống hợp lý, ngủ đủ giấc, kiểm soát căng thẳng và thường xuyên kiểm tra sức khỏe định kỳ. Đó mới là những yếu tố thực sự quyết định chất lượng cuộc sống và sức khỏe lâu dài. Khi hiểu đúng bản chất của vấn đề, chúng ta sẽ bớt lo lắng hơn, sống khoa học hơn và biết cách chăm sóc cơ thể một cách hợp lý thay vì tin vào những quan niệm truyền miệng chưa được kiểm chứng. Một cơ thể khỏe mạnh không được quyết định bởi việc có hay không có đời sống tình cảm trong một khoảng thời gian nhất định, mà được quyết định bởi cách chúng ta đối xử với chính cơ thể mình mỗi ngày. Nếu bạn thấy những chia sẻ trong video hữu ích và giúp bạn hiểu đúng hơn về sức khỏe nam giới, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Mỗi lượt đăng ký của bạn là nguồn động lực rất lớn để kênh tiếp tục mang đến những nội dung thực tế, bổ ích và gần gũi về sức khỏe, tâm lý và cuộc sống hàng ngày. Bạn có suy nghĩ gì về chủ đề hôm nay? Hãy để lại bình luận bên dưới để cùng trao đổi và chia sẻ quan điểm của mình. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Chúc bạn luôn mạnh khỏe, vui vẻ và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.